Tu tiên hàng vạn năm, ta đã đạt đến đỉnh cao chân tiên, nước đỏ cạn kiệt vì không vượt qua nổi thiên nhân ngũ suy, rơi vào đại nạn. Trong giây phút lâm chung, một giọt nước mắt băng qua biển sao, giúp ta kết nối được với cha mẹ của Lan Tâm. Nhưng cảnh tượng trước mắt là Lan Tâm đã rơi vào cảnh mạt thế. Giây tiếp theo ta bóp nát quy tắc thiên đạo. Tay không xé toạc rào cản vũ trụ, hiên ngang giáng lâm bên cạnh Lan Tâm, một chỉ đẩy lùi Triệu Thú Triều. Bà nó ơi, bà đi lau tấm hình của thằng Tiểu Đỗ đi. Ông nói này, ông nói xem con trai mình liệu có. Bà nó đừng nói bậy. Chừng nào chưa thấy nắm xương tàn của thằng Đỗ thì nó vẫn còn sống suốt 20 năm qua. Tiểu Đỗ à, sao con vẫn chưa về nhà vậy? Mẹ nhớ con lắm. Giọt nước mắt này chứa đựng nỗi nhớ nhung ngày đêm suốt 20 năm của người mẹ. Ở phía bên kia, trong thức hải của Đỗ Tử Ngạ cũng cảm nhận được giọt nước mắt này. Đây là nước mắt của mẹ. Ngay sau đó, Đỗ Tử Ngạ cưỡng ép phát ra một tia tiên lực trong cơ thể, men theo sợi dây liên kết quả giọt nước mắt đó truyền ngược về. Mẹ ơi, là con phải không? Ông nói ơi, tôi có nghe nhầm không? Hình như tôi nghe thấy tiếng của thằng Tiểu Đỗ. Ba mẹ, là con đây. Con chưa hẹo, con vẫn còn sống. Ba mẹ sao rồi? Hai người vẫn ổn chứ? Tiểu Đỗ à, 20 năm còn mất tích. Thế giới này thay đổi rồi. Bên ngoài toàn là quái vật ăn thịt người thôi. Con ở bên ngoài sống sót được thì đừng lo cho ba mẹ. Hai thân già này vẫn ổn ở đây. Ba mẹ nghe con nói đây. Con sẽ về ngay. Đỗ Tử Ngạ còn chưa nói dứt lời. Trên bầu trời thành phố Đại Sương, tiếng còi báo động phòng không chói tai vang lên. Cảnh báo, tuyến phòng thủ ngoại 6 thành phố Đại Sương đang bị bầy tai thú cấp 4 tấn công. Tỷ lệ hư hại của tuyến phòng thủ đã lên tới 70%. Ông nó ơi, thú triều đến rồi. Chúng ta mau chạy thôi. Tiểu Đỗ, con ở bên đó phải sống cho tốt nhé. Mấy con súc sinh này, ba mẹ. Hai người đợi con trai đến cứu hai người đây. Xi dâu của Tiên Anh trong cơ thể bùng nổ. Ngay sau đó Đỗ Tử Ngạ hồi phục hoàn toàn trạng thái, tay không xé toạc một vết nứt không gian. Con trai về để bảo vệ ba mẹ đây. Lúc này tại tuyến phòng thủ ngoại 6 thành phố Đại Sương, đội trưởng, đạn của chúng ta sắp cạn sạch rồi. Tối đa chỉ có thể cầm cự thêm 3 phút nữa. Toàn thể chú ý, rời bỏ công sự. Dù có phải dùng răng cắn, hôm nay cũng phải dựng lên một bức tường thành cho tôi. Thế, dù phải ra đi cũng phải tranh thủ đủ thời gian cho bà con. Ngay khi các chiến sĩ lắp lưỡi lê chuẩn bị giáp lá cà, Đỗ Tử Ngạ hiên ngang bước ra từ một vết nứt không gian. Ngay lúc đó, biến cố bất ngờ xảy ra, một con rơi biến dị lao thẳng về phía Đỗ Tử Ngạ. Anh bạn nhỏ cẩn thận. Tôi và cậu vốn không quen biết, cậu biết rõ là sẽ hẹo. Tại sao còn muốn cứu tôi? Anh bạn nhỏ cậu nói nhảm gì vậy? Tôi là quân nhân. Chừng nào quân nhân chưa bay màu sạch thì chưa đến lượt lũ súc sinh này ức hiếp dân lành chúng ta. Phần còn lại cứ giao cho tôi. Cùng lúc đó, sóng dao động không gian vừa rồi của Đỗ Tử Ngạ đã thu hút một con dị thú cấp 5. Bầy tai thú cấp 4 vốn đang điên cuồng lao vào tuyến phòng thủ, lúc này lại dạt sang hai bên. Một con quái thú khổng lồ cao hơn 50 mét từ từ xuất hiện. Chỉ thấy Đỗ Tử Ngạ giơ một ngón tay lên, một vòng sóng quét qua, tất cả dị thú trong nháy mắt hóa thành tro bụi. Dưới ánh nhìn của mọi người, Đỗ Tử Ngạ chậm rãi bước vào khu phố cổ phía sau. Ông nó ơi, sao bên ngoài hết động tĩnh rồi? Có phải quái vật vào thành rồi không? Đừng sợ bà nó ơi, chúng ta sống đến tuổi này cũng đủ rồi. Chỉ là không được gặp con trai lần cuối. Ngay lúc đó, ở hành lang ngoài cửa vang lên tiếng bước chân chậm rãi. Ông nó ơi, bên ngoài có người. Ba mẹ, đứa con bắt hiếu Đỗ Tử Ngạ về rồi đây. Tiểu Đỗ, là con sao? Là con đây mẹ. Tiểu Đỗ, sao con lại già đi thế này? Tóc trắng xóa hết cả rồi. 20 năm qua con đã đi đâu vậy? Là mẹ xót xa quá chừng. Về là tốt rồi. Về là tốt rồi con ơi. Ông trời có mắt mà. Con trai tôi về rồi. Tuy nhiên trong khoảnh khắc thần thức của Đỗ Tử Ngạ quét qua, trong người cha mẹ tích tụ một lượng lớn độc tố phóng xạ. Hậu nguyên tối đa chỉ còn chưa đầy nửa tháng. Ngay sau đó Đỗ Tử Ngạ nắm lấy cổ tay cha mẹ. Tiểu Đỗ, con làm gì vậy? Đỗ Tử Ngạ đem tia tiên lực cuối cùng trong cơ thể truyền vào trong người cha mẹ. Tiểu Đỗ, chuyện này là sao? Mẹ cảm thấy mình như có sức lực dùng không hết vậy. Con trai 20 năm qua ở bên ngoài có học được chút thứ này thứ kia. Tuy nhiên sau khi làm xong tất cả, Đỗ Tử Ngạ không thể gượng thêm được nữa mà ngã quỵ xuống đất. Tiểu Đỗ, con sao vậy? Đừng làm mẹ sợ. Trong lúc người mẹ lo đến toát mồ hôi hột, thì ngoài cửa không biết từ lúc nào đã có mấy người đàn ông mặc quân phục đứng đó. Dẫn đầu chính là thống soái tối cao của thành phố Đại Sương, tướng quân Triệu Kiệt. Bác trai, bác gái, hai bác đừng sợ. Chúng cháu là người của quân đội. Cháu tên là Triệu Kiệt, là tổng chỉ huy của thành phố Đại Sương. Cháu đặc biệt đến để thăm đại anh hùng của nhân loại chúng ta. Đại anh hùng. Đúng vậy bác gái. Hai bác không biết đấy thôi. Con trai hai bác vừa rồi đã giúp chúng cháu hoàn toàn loại bỏ thú triều ngoài thành. Cậu ấy là cứu tinh của thành phố Đại Sương chúng ta. Chúng cháu tuyệt đối không bạc đãi bất kỳ công thần nào. Chính vì thế, con trai hai bác bị thương nặng như vậy, nên hôm nay cháu đến
là để mang dịch dinh dưỡng sinh mệnh cấp cao nhất của quân đội tới. Không tiếc bất cứ giá nào, cũng phải giữ được mạng cho đại anh hùng. Nhân viên y tế phía sau lập tức tiến lên. Cẩn thận mở chiếc hộp giữ nhiệt làm bằng kim loại đặc biệt đó ra. Năng lượng thật tinh khiết. Không ngờ trên vùng đất Lan Tâm đã trở thành mặt thế này, lại còn có loại sản vật này. Triệu tướng quân có lòng rồi. Thân thể này của tôi có chút vấn đề. Đúng là cần dịch dinh dưỡng sinh mệnh này để thuyên giảm. Độ tiên sinh ngài yên tâm. Chỉ cần loại dịch dinh dưỡng sinh mệnh này có ích cho cơ thể ngài, thì bắt đầu từ ngày mai, chúng tôi sẽ liên tục gửi tới không ngừng nghỉ. Nhất định sẽ tìm mọi cách để giữ mạng. Được, tôi dùng thuốc của các ông. Thành phố Đại Sương này tôi sẽ bảo vệ cho các ông. Đại năng chân tiên trở về trái đất, đẩy lùi Triệu Thú Triều. Hành động này của Đỗ Tử Ngạ đã thu hút sự chú ý của cấp cao Long Quốc. Các vị, video này chúng ta đã xem không dưới 50 lần rồi. Ai có thể cho tôi biết đây là thủ đoạn gì không? Viện trưởng Viện Khoa học Trần Uyên, ông hãy nêu ý kiến của mình xem. Đây hoàn toàn không phải là khoa học. Dùng khoa học căn bản không thể giải thích được. Nếu nhất định phải định nghĩa, thì nó giống như thần khí hơn, là thủ đoạn vượt xa kiến thức thông thường của chúng ta. Hai chữ thần khí thốt ra từ miệng một nhà khoa học nghiêm túc, nghe thật nực cười, nhưng lại khiến người ta dùng mình đến thế. Báo cáo bên phía Triệu Kiệt chắc mọi người đều xem rồi chứ? Xem rồi, Triệu Kiệt là một người thông minh. Vị lão tiên sinh này không phủ nhận mình là người dân Long Quốc. Hơn nữa ngài ấy còn sẵn lòng dùng dịch dinh dưỡng sinh mệnh của chúng ta. Theo báo cáo cuối cùng của Triệu Kiệt, cậu ta dường như đã đạt được một thỏa thuận nào đó với vị lão tiên sinh kia. 15 năm rồi, chúng ta bị lũ quái vật đó ép phải trốn chui trốn lùi khắp nơi. 9 phần 10 nhân loại bị coi là lương thực. Truyền lệnh tối cao của tôi: khởi động kế hoạch cung dưỡng mang tên Hy vọng. Từ giờ trở đi, dừng các dự án nghiên cứu không cần thiết ở các khu vực khác. Đem 50% dịch dinh dưỡng sinh mệnh trong quốc khố gửi tới thành phố Đại Sương. Ngài ấy muốn dùng, chúng ta sẽ dốc toàn lực quốc gia để cung cấp. Nhất định phải giữ bằng được mạng của ngài ấy. Ai tán thành ai phản đối? Trong phòng họp không một ai phản đối, bởi vì họ biết vị lão tiên sinh này có thể là người kết thúc thời mặt thế. Cùng lúc đó, ở phía bên kia trái đất, bên trong pháo đài ngầm của Liên minh phương Tây, ai có thể cho tôi biết tại sao thú triều ở ngoại 6 thành phố Đại Sương lại đột nhiên bay màu không dấu vết? Thưa thống soái, vệ tinh bị nhiễu từ trường mạnh. Hình ảnh trong mấy phút đó hoàn toàn là nhiễu trắng. Nhưng người của chúng ta truyền tin về thành phố Đại Sương không những không thất thủ, mà cấp cao Long Quốc còn đang điên cuồng điều động dịch dinh dưỡng sinh mệnh cấp cao nhất tới đó. Dịch dinh dưỡng sinh mệnh sao? Chẳng lẽ Long Quốc đã bí mật nghiên cứu chế tạo ra dụng cụ đặc biệt cuối cùng có thể hủy diệt thú triều trong nháy mắt? Hay là nói họ đã tạo ra quái vật cường hóa vượt cấp VC? Không thể đợi thêm được nữa. Hắn nhấn một nút màu đen trên bàn. Tạo vật mạnh nhất của Liên minh phương Tây, cường hóa nhân sinh hóa cấp VC đến bạo quân. Hãy lèn vào thành phố Đại Sương, tìm ra nguyên nhân thú triều bay màu. Nếu là dụng cụ đặc biệt thì mang về đây. Nếu không mang về được thì hãy loại bỏ cả tòa thành cùng dụng cụ đặc biệt đó đi. Tiểu Đỗ, mau ăn lúc còn nóng con ơi. Con cảm ơn mẹ. Tiểu Đỗ này, 20 năm qua con đã trải qua những gì vậy? Sao tóc con lại dài thế này? Mẹ nhìn con biểu diễn ảo thuật cho mẹ xem này. Giây tiếp theo, Đỗ Tử Ngạ đã trở lại diện mạo lúc còn trẻ. Tiểu Đỗ, tối qua Triệu tướng quân nói con lập công lớn. Bây giờ quân đội đặt cách mời con làm cố vấn chiến thuật cao cấp gì đó. Bảo con mỗi ngày đến bộ chỉ huy làm việc. Con biết rồi, mẹ à, họ coi trọng nên sắp xếp cho con việc nhẹ nhàng thôi. Đến đó xem bản đồ rồi góp ý cho họ là được. Vậy thì tốt quá. Mẹ, con đi làm đây. Đỗ tiên sinh, chúng tôi cần lấy một ít mẫu chất lỏng trong người ngài để tiến hành kiểm tra định kỳ. Đỗ Tử Ngạ không nói gì, phối hợp làm cho xong thủ tục để danh chính ngôn thuận nhận lấy dịch dinh dưỡng sinh mệnh. Viện sĩ Lâm lấy ra một cây kim thăm dò hợp kim đủ sức đâm xuyên dị thú cấp 5. Thế nhưng khoảnh khắc đâm xuống, cây kim bị gãy vụn. Chuyện này không thể nào. Giây tiếp theo viện sĩ Lâm lại lơ lê xưa ra. Vài giây sau vẫn không có tác dụng gì. Tuy nhiên Đỗ Tử Ngạ ho nhẹ một tiếng, một giọt chất lỏng màu vàng kim nhỏ xíu khoảnh khắc chạm vào sàn nhà đã trực tiếp làm tan chảy sàn nhà. Vẫn chưa dừng lại ở đó, nó tiếp tục rơi xuống, mãi đến tầng hầm thứ 5 mới dừng lại. Chỉ bằng một giọt chất lỏng đó đã trực tiếp xuyên thủng lớp phòng hộ của căn cứ này. Tại phòng họp tuyệt mật thành phố Đại Sương, Triệu Kiệt nhìn màn hình, không thốt nên lời. Linh Lung, tình trạng cơ thể của Đỗ tiên sinh rốt cuộc thế nào? Rất tiếc phải báo với ngài, chúng tôi căn bản không có cách nào kiểm tra cho vị tiên sinh đó. Vậy còn kết quả quét khác thì sao? Triệu tướng quân, với kiến thức sinh học và y học hiện tại của chúng ta, hoàn toàn không thể giải thích được trạng thái của vị này. Lãnh đạo, tôi chỉ hỏi một câu thôi. Dịch dinh dưỡng sinh mệnh của chúng ta có tác dụng với ngài ấy không? Không biết, nhưng đó là thứ duy nhất chúng ta có thể mang ra được rồi. Nếu ngay cả thứ đó cũng không có tác dụng với ngài ấy, thì có lẽ
Toàn nhân loại cũng chẳng còn thứ gì có thể giữ chân sự tồn tại này lại được nữa. Vậy thì, hãy đem 12 lọ dịch sinh mệnh cấp 5 vừa được chuyển từ quốc khố tới. Tất cả mang đến phòng y tế ngay. Trực tiếp dùng hết cả 12 lọ một lần. Vạn nhất nổ xác ra đi thì sao? Không có vạn nhất nào cả. Đối với sự tồn tại ở cấp bậc này, mọi sự phòng bị của chúng ta em là đều không đủ dùng. Mang qua đó đi, đã rõ. Bạo quân đến cường hóa nhân cấp AC lẻn vào đại xương. Đỗ Tử Ngạ ra tay tóm gọn bạo quân. Đỗ tiên sinh, đây là 12 lọ dinh dưỡng cấp 5. Do cường độ cơ thể ngài quá cao, dụng cụ y tế của chúng tôi không thể tiêm cho ngài được. Cần pha loãng để ngài uống không ạ? Pha loãng, không cần phiền phức thế đâu. Dứt lời, 12 lọ dinh dưỡng đồng loạt nổ tung, được Đỗ Tử Ngạ hút hết vào miệng. Đây là 12 lọ dinh dưỡng cấp 5 không pha loãng đấy. Đỗ tiên sinh của nhiên thâm sâu không lường được. Chất lượng vẫn còn hơi kém, lượng cũng không đủ, ngay cả nhét kẽ răng cũng chẳng bỏ. Dù sao thì cũng có chút tác dụng. Đỗ tiên sinh ngài yên tâm, chỉ cần dinh dưỡng dịch có ích với ngài, chúng tôi sẽ liên tục mang tới cho ngài. Được rồi, hôm nay tới đây thôi. Tôi về nhà bầu bạn với ba mẹ đây. Ngài đi thong thả, Đỗ tiên sinh. Mẹ, con về rồi đây. Tiểu Đỗ à, con ra phòng khách xem tivi đi. Mẹ đang nấu cơm. Vâng thưa mẹ. Chuyện gì thế này? Tiểu Đỗ, bác sĩ ở quân khu không chữa khỏi cho con sao? Con không sao, mẹ cứ nấu cơm đi. Người mẹ bán tin bán nghi, quay người vào bếp nấu ăn. Đỗ Tử Ngạ quan sát cơ thể mình. Tiên Anh vốn dĩ nên ngồi xếp bằng, lúc này đã hoàn toàn vỡ vụn, hóa thành một hố đen sâu thẳm không thể đầy. Sức sống xanh biếc của 12 lọ dinh dưỡng đó vừa vào trong cơ thể đã bị luồng tử khí hủ bại khủng khiếp kia nuốt chửng ngay lập tức. Đối với cơ thể đang trải qua thiên nhân ngũ suy này mà nói, đúng là muối bỏ bể. Tối đa chỉ có thể cầm cự thêm 10 ngày. Sau 10 ngày nữa, nếu không tìm thấy nguồn năng lượng sinh mệnh cao cấp khổng lồ thực sự có thể tu bổ cho cơ thể này, thì nhục thân của ta sẽ hoàn toàn tan biến. Nguyên thần cũng sẽ dưới quy tắc mặt thế của thế giới này mà hóa thành tro bụi. Nhưng ít nhất trong 10 ngày này, ta được sống với tư cách là con trai của ba mẹ. Người ta bảo tu tiên phải từ bỏ hỉ nộ ái ố, nhưng nếu con người không có tình cảm thì chẳng khác nào một con rối. Có lẽ đây chính là lý do ta không vượt qua nổi thiên nhân ngũ suy chăng? Tiểu Đỗ, vào ăn cơm thôi con. Con đến đây mẹ. Tiểu Đỗ này, con ăn nhiều thịt vào. Nhìn con gầy đi bao nhiêu rồi. 20 năm qua chắc chắn không được bữa nào no lòng. Đúng đấy con trai. 20 năm ở ngoài chắc con vất vả lắm phải không? Đỗ Tử Ngạ không nói gì, chỉ cắm cúi ăn thật lớn, phiêu bạt bên ngoài hàng vạn năm. Lần nữa cảm nhận được tình yêu thương từ cha mẹ, nước mắt không kìm được mà rơi xuống. Tiểu Đỗ, sao con lại khóc thế? Mẹ biết 20 năm qua con ở ngoài không dễ dàng gì, nhưng giờ gia đình mình đã đoàn viên rồi, phải vui vẻ lên chứ. Không có gì đâu mẹ, chỉ là lâu lắm rồi con mới được nếm lại tay nghề của mẹ. Ngon quá nên con khóc thôi. Tuy nhiên đúng lúc này, thần thức tàn khuyết vốn đã cạn kiệt của anh chỉ có thể bao phủ Phạm Sáu vài chục cây số, đột nhiên bắt được một luồng khí tức cực kỳ yếu ớt. Con xúc sinh nhỏ, tốt nhất là đừng có đến làm phiền gia đình ta ăn cơm. Bộ chỉ huy ngầm thành phố Đại Xương. Triệu Kiệt nhìn hình ảnh cuối cùng trên camera giám sát. Đây là cường hóa nhân của Liên minh phương Tây. Mục tiêu đang di chuyển tốc độ cao về phía trung tâm thành phố. Tin Triệu Kiệt thắt lại. Phản ứng đầu tiên là định báo chuyện này cho Đỗ tiên sinh. Nhưng tình trạng của Đỗ tiên sinh hiện tại, mỗi lần dùng sức mạnh thì sinh mệnh lại ngắn đi một đoạn. Tên cường hóa nhân này tuy khó xẻ nhưng vẫn có thể đối phó. Truyền lệnh của tôi: khởi động báo động chiến đấu cấp 1, điều đội đặc chiến số 1 lập tức tới phía tây bắc để ngăn chặn kẻ xâm nhập. Để Lý Vô Kỵ dẫn đội bằng bất cứ giá nào. Tuyệt đối không được để con quái vật đó tiếp cận khu phố cổ. Đã rõ thưa tướng quân. Đội trưởng, phục kích đã sẵn sàng. Vị trí bắn tỉa hai bên đã vào vị trí. Đội trưởng, theo phân tích của bộ chỉ huy, mục tiêu được suy đoán là cường hóa nhân cấp AC của Liên minh phương Tây. Sức chiến đấu tương đương với dị thú cấp 5. Đạn dược thông thường cơ bản không có tác dụng. Dị thú cấp 5 sao? Trong đầu Lý Vô Kỵ lập tức hiện lên cảnh tượng ngày hôm đó. Đỗ Tử Ngạ chỉ dùng một chỉ tiễn con dị thú khổng lồ cao 50 mét kia đi. Tất cả nghe lệnh, cơ thể mục tiêu miễn nhiễm với đạn. Đối đầu trực diện chúng ta không có nửa phần thắng. Trận này chỉ có thể dùng mưu. Mìn điện tử trên trục lộ chính là cửa ải đầu tiên, dùng để làm chậm mục tiêu. Sau khi vấp mìn, các tay súng bắn tỉa hai bên tòa nhà đồng thời nổ súng, dùng hỏa lực ép hắn về phía nhà xưởng số 3 ngay. Trên các cột trụ chịu lực của nhà xưởng số 3 đã được gắn đầy thuốc nổ mạnh. Đợi hắn vào bên trong nhà xưởng thì nổ tung cả tòa nhà, chôn sống hắn dưới đống sắt vụn. Đội trưởng, dù có chôn xuống, với thể chất của cường hóa nhân cấp AC, em nào cũng, tôi biết là không xử lý được hắn. Chúng ta chỉ cần cầm chân hắn, đợi quân tiếp viện phía sau tới thôi. 15 phút sau,
Tiếng bước chân nặng nề vang lên qua ống nhòm. Bóng dáng đáng sợ đó đang từng bước tiến vào vùng bãi mìn. 3, 2, 1 nổ. Ngay sau đó, các tay súng bắn tỉa và hỏa lực hạng nặng hai bên tòa nhà đồng thời khai hỏa. Thế nhưng sau khi khói bụi tan đi, bạo quân vẫn không hề hấn gì. Giây tiếp theo bạo quân bật nhảy lên. Hai tay súng bắn tỉa còn chưa kịp thu súng đã bị bạo quân xử lý xong. Giây tiếp theo hắn lại khóa chặt Lý Vô Kỵ. Chưa kịp để Lý Vô Kỵ phản ứng, cổ anh đã bị bóp chặt. Tới đi, lão tử không sợ ra đi. Ít nhất là ra đi vì vị đại nhân đó. Có ngài ấy ở đây, nhân loại sẽ có hy vọng. Ngay lúc Lý Vô Kỵ tuyệt vọng chờ chết, Đỗ Tử Ngạ đã xuất hiện. Vừa xuất hiện, Dư Trần đã hất văng bạo quân ra xa. Bị thương không nhẹ nhỉ? Đỗ tiên sinh, sao ngài lại? Đừng nói gì cả, nằm yên đừng cử động. Nghỉ ngơi cho khỏe đi. Đối mặt với sự tấn công điên cuồng của bạo quân, Đỗ Tử Ngạ chỉ cảm thấy như bông đập vào người. Quậy phá đủ chưa? Đỗ Tử Ngạ tung một bạt tai khiến bạo quân đi ngủ luôn. Cảnh tượng này khiến Lý Vô Kỵ lặng người hồi lâu. Đại năng chân tiên trở lại trái đất chỉ cần ra tay nhẹ đã hạ gục cường hóa nhân cấp AC. Bạo quân, hành động này khiến cấp cao Long Quốc học khẩn. Tại phòng họp tuyệt mật thành phố Đại Sương, tướng quân, lần này Đỗ tiên sinh từ đầu đến cuối thậm chí còn không thèm dùng đến loại sức mạnh đó. Chỉ một bạt tai đã đánh nát vụn bạo quân cấp AC rồi. Cậu chắc chứ? Tôi chắc chắn. Tướng quân, lần trước ở tuyến phòng thủ khi Đỗ tiên sinh đối mặt với thú triều, dù tôi không nhìn rõ thủ đoạn cụ thể, nhưng tôi cảm nhận được loại năng lượng không thể diễn tả đó. Không khí đều run rẩy, giống như quy tắc của trời đất đều bị ngài ấy sửa lại vậy. Nhưng lần này thì khác, không có bất kỳ thủ đoạn vượt quá lẽ thường nào. Ngài ấy chỉ đứng đó mặc cho bạo quân tấn công, sau đó tùy ý tát một cái đã khiến bạo quân tàn xác. Hơn nữa, sau đó Đỗ tiên sinh có vẻ không bị nặng thêm. Nói cách khác, dùng nhục thân nghiền nát kẻ địch cấp bậc này, đối với ngài ấy mà nói căn bản không tốn chút sức nào. Đây là một thông tin cực kỳ quan trọng. Lập tức gửi báo cáo mã hóa tới thành phố Đại Kinh. Toàn bộ diễn biến vụ xâm nhập của bạo quân, hình ảnh chiến trường và phân tích mảnh vỡ phải được tải lên hết, kèm theo nhận định cá nhân của tôi. Liên minh phương Tây lần này cử cường hóa nhân cấp AC lẻn vào thành phố Đại Sương. Khả năng cao là nhắm vào kế hoạch cung dưỡng hy vọng của ta. Họ đã nhận ra điều bất thường rồi, yêu cầu thành phố Đại Kinh phê duyệt thực hiện phong tỏa chiến lược cấp 2 với thành phố Đại Sương. Hơn nữa Liên minh phương Tây đã cử được bạo quân tới, thì lần tới có lẽ không chỉ có một bạo quân đâu. Pháo đài ngầm Liên minh phương Tây, tín hiệu truy tung của bạo quân đã biến mất hơn 24 giờ rồi. Rốt cuộc là tình hình thế nào? Thưa thống soái, vừa có tin truyền về, bạo quân đã bị loại bỏ rồi. Chuyện đó làm sao có thể? Liên minh phương Tây chúng ta đã đầu tư dòng dã 7 năm trời cùng kinh phí nghiên cứu khổng lồ, tiêu tốn vật liệu từ 3 con dị thú cấp 5 mới chế tạo ra được một cường hóa nhân cấp AC. Cứ thế mà mất trắng sao? Long Quốc rốt cuộc đã dùng thủ đoạn gì? Cậu có chắc là thành phố Đại Sương nửa năm trước đã mất sạch các đội quân cường hóa nhân không? Hoàn toàn chính xác. Mạng lưới tình báo của chúng ta đã xác nhận nhiều lần rồi, họ thực sự không còn lực lượng cường hóa nào ở đó cả. Lực lượng vũ trang hiện có của thành phố Đại Sương chỉ có các trang bị đồ chơi cơ bản. Theo phán đoán thông thường, một khu phòng thủ đến cả cường hóa nhân cấp Anh cũng không có, căn bản không thể đối phó với cấp AC. Vậy thì đó không phải là phương thức thông thường. Trước khi bạo quân xuất phát, ngoại 6 thành phố Đại Sương từng xảy ra một vụ biến động không gian bất thường và sự kiện thú triều biến mất. Tôi vốn tưởng là một loại dụng cụ đặc biệt kiểu mới nào đó, nhưng giờ bạo quân cũng đã bay màu rồi. Hơn nữa còn là biến mất một cách không một tiếng động. Một loại dụng cụ có thể xóa sổ thú triều trong nháy mắt, đồng thời cũng có thể âm thầm xử lý gọn cường hóa nhân cấp AC. Chỉ có một cách giải thích, Long Quốc đã xuất hiện cường hóa nhân mạnh hơn cả cấp AC, thậm chí có thể đã đạt đến mức vượt xa tầm nhận thức của tất cả chúng ta. Tạm dừng mọi hành vi xâm nhập chủ động vào Long Quốc, đem tất cả nguồn lực tình báo tập trung hết vào thành phố Đại Sương trước khi làm sáng tỏ mọi chuyện. Đừng tiếp tục đưa người vào đó nạp mạng nữa. Xung quanh phòng họp quân sự tối cao tại thủ đô Long Quốc, lần trước chúng ta đã thảo luận về một loại sức mạnh mang tầm vóc thần thánh, và thực tế là vị này lại dùng một phương thức khác để khiến cường hóa nhân cấp AC của Liên minh phương Tây tan xác thành từng mảnh. Trong báo cáo của Triệu Kiệt đã nói rất rõ, áp đảo hoàn toàn bằng nhục thân. Bạo quân dốc toàn lực ra tay, nhưng đến một vết xước cũng không để lại được. Điều này có nghĩa là gì? Nghĩa là những đánh giá trước đây của chúng ta về vị này vẫn còn quá khiêm tốn. Lần đầu đối mặt với thú triều, phương thức ông ấy sử dụng quả thực sẽ làm tăng gánh nặng cho cơ thể. Nhưng chỉ riêng cường độ nhục thân của ông ấy đã đủ để miễn nhiễm với hầu hết các phương thức tấn công trên hành tinh này. Viện trưởng Trần, phán đoán của ông thì sao? Phán đoán của tôi không còn quan trọng nữa rồi, bởi vì khoa học không thể giải thích nổi ông ấy. Lần trước tôi nói đó là thần khí, bây giờ tôi vẫn giữ nguyên định nghĩa này. Nhưng có một điểm nhất định phải nhấn mạnh rõ, Triệu Kiệt có nhắc đến một thông tin then chốt trong báo cáo. Dùng nhục thân áp đảo thuần túy sẽ không làm tăng gánh nặng cho cơ thể ông ấy. Thông tin này quá đôi quan trọng. Nói cách khác là chỉ cần không ép ông ấy phải dùng tới loại sức mạnh kia, ông ấy hoàn toàn có thể ngăn chặn hầu hết mọi kẻ địch mà không cần phải trả bất kỳ giá nào.
Liên minh phương Tây lần này cử cường hóa nhân cấp AC xâm nhập vào thành phố Đại Sương, đã cho thấy ánh mắt của phía bên kia đã nhìn chằm chằm vào Đại Sương. Lần ra tay tới, họ sẽ không chỉ cử một người đâu. Triệu Kiệt đã yêu cầu chi viện cho thành phố Đại Sương trong báo cáo. Tôi đồng ý, nhưng chỉ chi viện thôi thì không đủ. Thứ nhất, nâng kế hoạch cung ứng hy vọng lên mức cao nhất. Nâng mức dịch dinh dưỡng từ 5 phần lên 6 phần. Đảm bảo lượng cung ứng cho thành phố Đại Sương. Thứ hai, điều động 2 cường hóa nhân cấp Anh dẫn đội. Thành lập một tiểu đội cường hóa nhân gồm 8 người. Đến thành phố Đại Sương để tăng cường phòng thủ. Thứ ba, bảo Triệu Kiệt rằng đừng đưa ra bất kỳ yêu cầu nào cả. Ông ấy cần gì, chúng ta cứ việc đáp ứng nấy. Vị lão tiên sinh này là quân bài tẩy cuối cùng của nhân loại chúng ta. Ai tán thành ai phản đối? Vẫn không có ai phản đối. Toàn thể nhất trí. Đỗ tiên sinh chào buổi sáng. Vết thương của ngài đã đỡ hơn chưa? Đỡ nhiều rồi. Đỗ tiên sinh, Triệu tướng quân bảo tôi đến thông báo với ngài. Đợt dịch dinh dưỡng sinh mệnh cấp 5 thứ 2 vừa đến vào rạng sáng nay. Tổng cộng có 18 ống. Triệu tướng quân còn nói, sau sự cố bạo quân lần trước, viện sĩ Lâm lão muốn nhân cơ hội này kiểm tra thân thể cho ngài một lần nữa, để xem tình trạng sức khỏe của ngài ra sao. Không vấn đề gì, đi thôi. Với tư cách là một đại năng chân tiên, tôi sắp sửa xử lý dị thú tại trái đất này. Đỗ tiên sinh, lần này chúng ta sẽ không làm các kiểm tra khác, chỉ dùng các dụng cụ quét từ bên ngoài để làm một bản so sánh dữ liệu tổng thể. Ngài thấy có được không? Tùy ông, khi dụng cụ quét qua, dữ liệu đã hiện ra. Thế nào rồi Lâm lão? Tình hình vẫn không mấy lạc quan. Nhưng so với dữ liệu lần trước, tốc độ suy kiệt tổng thể của ngài ấy không hề nhanh hơn. Vậy nên trận chiến với bạo quân đó đã không gây thêm gánh nặng cho ngài ấy. Đây có thể coi là một tin tốt. Đỗ tiên sinh, đây là đợt dịch dinh dưỡng cấp 5 gồm 18 ống. Giây tiếp theo, toàn bộ dịch dinh dưỡng nổ tung, đều bị Đỗ Tử Ngạ hấp thụ hết. Cũng chỉ miễn cưỡng kéo dài thọ mệnh thêm được vài ngày, nhưng cấp bậc vẫn còn quá thấp. Vẻ mặt của Triệu Kiệt có chút ngưng trọng. 18 ống dịch dinh dưỡng cấp 5 mà cũng chỉ tính theo ngày thôi sao? Đỗ tiên sinh, ngài nói cấp bậc quá thấp. Nếu là dịch dinh dưỡng cấp cao hơn thì hiệu quả có tốt hơn không? Các ông có cái nào cấp cao hơn không? Hiện tại dịch dinh dưỡng sinh mệnh cấp 5 đã là cấp cao nhất mà chúng tôi có thể đưa ra rồi. Còn cấp 6, cấp 7, lấy dị thú hạch của chúng ra để chế tạo dịch dinh dưỡng, hiệu quả chắc chắn sẽ tốt hơn nhiều. Dị thú từ cấp 5 trở lên quá mạnh mẽ. Trong 15 năm kể từ sau đại thảm họa, nhân loại chỉ mới có kỷ lục săn đuổi được một con dị thú cấp 6. Tuy nhiên kết luận đưa ra là năng lượng quá bạo liệt, đến cả việc xử lý cũng không làm được, chứ đừng nói đến chuyện hấp thụ loại năng lượng này. Nếu các ông không gia công được thì có thể để tôi trực tiếp hấp thụ dị thú hạch không? Đồng tử của Triệu Kiệt co rụt lại. Đỗ tiên sinh, ngài nói là không qua tinh luyện mà trực tiếp hấp thụ sao? Đúng vậy, theo lẽ thường thì tuyệt đối không được. Nhưng Đỗ tiên sinh, ngài là trường hợp đặc biệt, có thể dùng một viên dị thú hạch cấp thấp thử xem sao. Được rồi, hôm nay đến đây thôi. Thông báo cho tiểu đội cường hóa nhân mới đến, bảo họ ra vùng hoang dã gần đây săn bắt một con dị thú. Rõ thưa tướng quân. Ở một diễn biến khác, tiểu đội cường hóa nhân nhận được lệnh đã xuất phát. Triệu Kiệt rốt cuộc đang nghĩ cái gì vậy? Lại đem tinh nhuệ của đại kinh chúng ta ra làm lao công. Cậu lầm bầm cái gì đấy? Mệnh lệnh cấp trên xuống thì cứ thế mà làm, lắm lời thế. Tôi chỉ thấy uất ức thôi. Lão tử ở thành phố Đại Kinh, dù gì cũng là người từng đối đầu với bầy tai thú cấp 4, giờ lại bị vứt đến cái xó xỉnh này làm chó giữ nhà. Anh bảo tôi sao không bực cho được. Các anh có nghe nói về một chuyện không? Trước khi tới đây tôi nghe người bên hậu cần bàn tán, trong cái thành phố này có một lão già. Cấp trên phái chúng ta xuống đây, phần lớn nguyên nhân chính là để bảo vệ lão già đó. Lão già, bảo vệ lão già à? 2 cường hóa nhân cấp B chúng ta cùng với 2 cường hóa nhân đỉnh phong cấp Anh lại bị phái tới đây để bảo vệ một lão già. Đang đùa tôi đấy à? Tôi đùa cậu làm gì? Không chỉ là bảo vệ đâu. Cậu không chú ý sao? Mấy ngày nay từ thành phố Đại Kinh chuyển tới Đại Sương, những ống dịch dinh dưỡng sinh mệnh cấp 5 đó, nghe nói cũng đều liên quan đến lão già kia. Dịch dinh dưỡng cấp 5 á? Thứ đó chỉ cần một ống thôi cũng đủ để 2 khu phòng thủ tranh giành sứt đầu mẹ chán rồi. Vậy mà cấp trên lại chở từng xe tới đây, chỉ vì một lão già thôi sao? Ai mà biết được? Dù sao tôi cũng chỉ nghe loáng thoáng thôi. Tình hình cụ thể thế nào? Cấp trên phong tỏa thông tin cực kỳ nghiêm ngặt. Đang nói chuyện thì họ phát hiện một con dị thú cấp 3. Các anh đừng ra tay. Dị thú cấp 3 này một mình tôi có thể giải quyết được. Tiểu xúc sinh, gặp phải ta coi như số người tận. Hiện thể đang ôm một bụng hỏa đây. Sau đó hắn lấy ra thú hạp. Cả nhóm quay về báo cáo kết quả. Báo cáo Triệu tướng quân, tiểu đội đặc nhiệm cường hóa nhân Đại Kinh đã lấy được một viên dị thú hạch cấp 3. Tần Ngạn, vất vả cho các cậu rồi. Triệu tướng quân, tôi có chuyện muốn thỉnh giáo. Nói đi, thành phố Đại Sương chắc là không có thiết bị và cơ sở để tinh luyện dịch dinh dưỡng sinh mệnh chứ. Nhưng cấp trên cứ liên tục vận chuyển tới đây,
một lượng lớn dịch dinh dưỡng cấp 5, giờ lại bắt chúng tôi ra ngoài săn bắt dị thú lấy hạch. Thuộc hạ chỉ muốn hỏi một câu, những nguyên liệu này đem về rốt cuộc là cho ai dùng? Câu hỏi này của cậu rất hay, nhưng tôi không thể tiết lộ cho cậu. Chuyện này thuộc về cơ mật. Còn cụ thể là gì? Đợi đến lúc chín muồi, tự các cậu sẽ hiểu rõ thôi. Triệu tướng quân. Tại khu nhà cũ thành phố Đại Sương, một tiếng gõ cửa vang lên. Tiểu Ninh đến đây à? Mau vào đi, chú Đỗ. Cháu vừa mới đi công tác về 2 hôm trước, có mang ít hoa của qua biếu. Chú và dì Lưu. Giọng nói đang vang lên thì bỗng khựng lại. Cô phát hiện sức khỏe của hai bác đã tốt lên, không còn yếu ớt như trước nữa. Dì Lưu, sao trong tinh thần hai bác dạo này tốt lên nhiều thế? Chao ôi, chuyện dài lắm. Đây là Tiểu Ninh. Còn đây là Tiểu Đỗ nhà dì. Tiểu Đỗ nhà dì đã về rồi. Đỗ Tử Ngạ. Đứa nhỏ này đi lạc bên ngoài suốt 20 năm, không biết đã phải chịu bao nhiêu khổ cực. Lúc về thì cả người đã ra nông nỗi này rồi. Nó bảo là ở bên ngoài mắc một trận bệnh nặng, sức khỏe vẫn chưa hồi phục hẳn được. Tiểu Đỗ, những năm con không ở nhà đều là nhờ Tiểu Ninh 5 lần 7 lượt qua giúp đỡ nhà mình đấy. Đỗ Tử Ngạ không nói gì. Vừa lúc Tiểu Ninh bước vào cửa, Đỗ Tử Ngạ đã nhận ra ngay, thực lực của cô ấy không chênh lệch bao nhiêu so với Bạo Quân. Chẳng phải thành phố Đại Sương không còn cường hóa nhân nữa sao? Hay là thứ mà người phụ nữ này đang che giấu? Đến cả Triệu Kiệt đến thống soái cao nhất của Đại Sương cũng hoàn toàn không hay biết gì. Thẩm Ninh nhìn chằm chằm vào Đỗ Tử Ngạ, hốc mắt hơi ửng đỏ. Rốt cuộc anh đã đi đâu vậy? Đi hơi xa một chút, nên nhất thời không về được. Ngay khi Thẩm Ninh còn định mở lời, một hồi chuông điện thoại rung dồn dập vang lên. Nhìn thấy cuộc gọi đến, sắc mặt cô lập tức thay đổi. Cháu xin lỗi chú Đỗ. Dì Lưu, cơ quan đột nhiên gọi cháu có việc gấp, lần sau cháu lại qua thăm bác sau ạ. Không sao đâu Tiểu Ninh, con cứ đi làm việc đi. Đội trưởng, có chuyện gì vậy? Vừa nhận được tình báo mật từ tổng bộ, trạm quan sát vùng biển miền Trung Thái Bình Dương đã phát hiện một tín hiệu sinh vật siêu lớn, bắt đầu di chuyển. Phán đoán ban đầu là hướng về phía đại lục Long Quốc. Đã xác nhận cấp bậc chưa? Đánh giá sơ bộ nghi vấn là cấp 7. Sao có thể chứ? Dị thú cấp 7 sao? Cấp trên nói rằng dị thú cấp 7 đang hướng tới Long Quốc. Phía dưới nhà, cuộc hội thoại của Thẩm Ninh đã lọt vào tai Đỗ Tử Ngạ không sót một chữ nào. Dị thú cấp 7 à? Với Long Quốc hiện nay, em rằng không thể chống đỡ nổi đâu. Tại vùng biển Thái Bình Dương, một chiếc máy bay trinh sát tầm cao của Long Quốc đang quan sát dị thú cấp 7. Chỉ thấy con dị thú cấp 7 này có tới 6 cái đầu và chiều dài tiếp cận 1.500 mét. Triệu Kiệt đã xem xong đoạn video này trong hầm chỉ huy ngầm, sau đó cầm theo dị thú hạch đi tới khu nhà cũ tại sân huấn luyện quân sự thành phố Đại Sương. Đó chẳng phải là xe của Triệu tướng quân sao? Lúc này không ở hầm chỉ huy mà lại đi tới khu nhà cũ làm cái gì? Tôi phải đi theo xem sao? Chắc chắn là có gì đó mờ ám. Đỗ tiên sinh, đây là dị thú hạch cấp 3, ngài thử xem sao? Ông có lòng rồi, cứ để đó đi. Đây chính là lão già được cung phụng đó sao? Dị thú cấp 7 sắp sửa tràn tới nơi rồi. Ông là thống soái cao nhất mà không đi tọa trấn chỉ huy, lại chạy tới khu nhà cũ để đưa dị thú hạch cho một lão già à? Đỗ tiên sinh, gần đây sức khỏe của ngài. Triệu Kiệt còn chưa nói hết câu thì cửa đã bị đạp tung ra. Triệu tướng quân, dị thú cấp 7 đã sắp đánh tới cửa nhà rồi. Toàn thành phố đang chuẩn bị chiến đấu. Ông với tư cách là thống soái cao nhất thành phố Đại Sương lại chạy tới khu nhà cũ này để đưa đồ cho một lão già sao? Sắc mặt Triệu Kiệt tái mét, trong lòng chỉ muốn xử lý hắn ngay lập tức. Chính là ông ta, thành phố Đại Kinh đã vận chuyển một nửa lượng dịch dinh dưỡng chiến lược tới Đại Sương, giờ lại bắt những tinh nhuệ Đại Kinh chúng tôi chạy ra vùng hoang dã để săn bắt dị thú, lấy hạch cực khổ vất vả mang về, cuối cùng cũng là để đưa cho ông ta dùng, mà chúng tôi thậm chí còn không có tư cách để biết chuyện. Triệu tướng quân, tôi xin nói một câu khó nghe, cả nước Long Quốc sắp không sống nổi nữa rồi. Chúng tôi cũng đã chuẩn bị sẵn tinh thần để ra đi bất cứ lúc nào, nhưng vật tư cứu mạng của quốc gia lại dồn hết vào việc cung phụng một lão già. Vị này rốt cuộc là người thân của nhân vật lớn nào mà xứng đáng để cả Long Quốc này phải bồi táng cùng vậy? Triệu Kiệt lúc này đã giận đến phát điên rồi. Chưa đợi ông mở lời, Đỗ Tử Ngạ chỉ liếc nhìn hắn một cái. Ngay khoảnh khắc sau, hắn ta đã bị áp lực vô hình đè nén đến mức không thở nổi. Biến. Triệu tướng quân, trời lạnh rồi, về sớm đi thôi. Vâng thưa Đỗ tiên sinh. Triệu tướng quân, đây chính là sự tồn tại mà quốc gia đang che giấu sao? Chẳng phải cậu hung hồ lắm sao? Lại còn dám vác mặt đến chất vấn người ta. Cậu cũng giỏi thật đấy. Chẳng phải lúc đó tôi không biết sao, mà nói xem, vị đại nhân đó sẽ không thù dai tôi chứ? Yên tâm đi, vị đó không thù dai đến thế đâu. Tại khu nhà cũ, Đỗ Tử Ngạ cầm viên dị thú hạch đó nuốt xuống, nhưng thứ gọi là tạp chất đối với tiên thể này của ta cũng chỉ như bụi phấn mà thôi. Hiện tại đã xác nhận là hấp thụ được, dị thú hạch không gây hại gì cho ta cả. Con dị thú cấp 7 ở Thái Bình Dương kia, nếu ta hấp thụ nó thì sẽ tăng thêm được bao nhiêu ngày thọ mệnh đây? Ở một nơi khác, nhìn con dị thú cấp 7 đang tiến về phía Long Quốc, bọn chúng đã bắt đầu mở tiệc ăn mừng sớm. Thật là tuyệt vời, đám người Long Quốc đó chắc có nằm mơ cũng không ngờ tới, ngay tang của bọn chúng sẽ giáng xuống theo phương thức này. Chuẩn bị mọi thứ sẵn sàng, một khi Long Quốc bị trọng thương, lúc đó hai cường hóa nhân cấp AC của chúng ta sẽ dẫn đầu lực lượng chủ lực đổ bộ vào bờ biển phía đông Long Quốc, có thể một nhát chiếm trọn Long Quốc luôn. Tuy nhiên, ngay khi bọn chúng đang mơ mộng hão huyền, thì con dị thú cấp 7 lại chuyển hướng hành trình tới trình diện tại đảo quốc. Quỹ đạo mục tiêu xuất hiện sự sai lệch. Sai lệch đi đâu? Theo tính toán quỹ đạo hiện tại,
Nó sẽ không trực tiếp tấn công đường bờ biển nước ta, nhưng sẽ lướt qua ở vị trí cách bờ biển phía nam, khoảng 30 đến 50 km. 30 đến 50 km. Ai cũng hiểu rõ khoảng cách này có nghĩa là gì. Thân hình con vật đó dài hơn 1.500 mét. Với thể trọng khổng lồ của nó, chỉ cần hơi chệch hướng một chút thôi là sẽ trực tiếp cán nát bờ biển rồi. Truyền lệnh của tôi, toàn quốc tiến vào trạng thái sẵn sàng chiến đấu cao nhất. Tất cả lực lượng vũ trang có thể điều động, cũng như các biên đội cường hóa nhân. Hãy phái cả 2 cường hóa nhân cấp AC của chúng ta tới đó nữa. May mà lần này có 2 vị đại nhân cấp AC dẫn đội. Lần này chắc sẽ không có vấn đề gì đâu. Đúng vậy, có đại nhân cấp AC ở đó thì chắc chắn sẽ ổn thôi. Ngay khi bọn họ đang cảm thấy may mắn, thì đột nhiên bầu trời bị che khuất. Các binh sĩ ngẩng đầu nhìn lên. Con dị thú cấp 7 đã hiện diện ngay trên đỉnh đầu. Giây tiếp theo, con quái thú há cái miệng rộng ngoác ra, toàn bộ đều bị hút sạch vào trong. Đối diện với dị thú cấp 7, cái gọi là cường hóa nhân cấp AC chỉ là một trò đùa. Sau đó con quái thú lại tiếp tục tiến về phía Long Quốc. Trong phòng họp tại thành phố Đại Kinh, còn bao nhiêu thời gian nữa thì nó đổ bộ? Chưa đầy 10 tiếng đồng hồ. Dựa theo tốc độ di chuyển hiện tại, nó sẽ cập bến khu vực ven biển phía đông Long Quốc trong vòng 10 tiếng. Sau khi đổ bộ sẽ tiến quân theo đường thẳng. Thành phố Đại Ninh sẽ là nơi chịu trận đầu tiên. Khởi động đồ chơi hạt nhân đi. Thống soái tối cao của quân đội dùng mình một cái. Ông há miệng định nói gì đó, nhưng cuối cùng vẫn không thốt ra lời. Đồ chơi hạt nhân. Đó là công cụ thanh trừng cuối cùng mà nhân loại còn giữ lại. Những năm đầu của đại thảm họa, các thế lực lớn từng điên cuồng sử dụng đồ chơi hạt nhân để đối kháng với dị thú. Hiệu quả thực sự có, dị thú cấp 3, cấp 4 đã tan thành mây khói trước mặt nó. Dị thú cấp 5 cũng có thể bị đánh trọng thương, nhưng cái giá phải trả cũng cực kỳ thê thảm. Phóng xạ hạt nhân đối với môi trường mặt thế vốn đã tồi tệ, lại gây ra sự ô nhiễm thứ cấp mang tính hủy diệt. Một diện tích lớn đất đai có thể sử dụng và nguồn nước đều bị hỏng hoàn toàn sau vụ nổ. Nhưng bây giờ ngoài đồ chơi hạt nhân ra thì đã chẳng còn cách nào khác. Trong kho quốc gia, tất cả các đầu đạn hạt nhân đương lượng lớn đang ở trạng thái có thể phóng. Tổng cộng còn lại bao nhiêu quả? 37 quả. Hãy phóng toàn bộ trước khi nó tiếp cận đường bờ biển. 40 phút sau, 3 kho đồ chơi hạt nhân bí mật ở sâu trong nội địa Long Quốc đồng thời kích hoạt quy trình phóng. 37 của đồ chơi hạt nhân xẹt qua bầu trời, giáng xuống đầu con dị thú. Tuy nhiên, đợi sau khi khói bụi tan đi, con dị thú không hề có lấy một vết xước, vẫn thẳng tiến về phía Long Quốc. Làm sao có thể chứ? Ngay cả đồ chơi hạt nhân cũng vô dụng sao? Lúc này tại thành phố Đại Ninh đang tập hợp những cường hóa nhân cấp AC mà Long Quốc đã che giấu suốt những năm qua. Không ngờ đợi suốt 20 năm, cậu đã trở về, còn tôi thì lại sắp phải ra đi rồi. Đúng là tạo hóa trêu ngươi mà. Trong hầm ngầm của Liên minh phương Tây, không ngờ Long Quốc lại giấu kỹ đến thế. Nhiều cường hóa nhân cấp AC như vậy, nhưng thì có tác dụng gì chứ? 2 vị cấp AC của đảo quốc kia còn chưa cầm cự nổi một giây. Thưa ngài thống soái, chuyện bạo quân mất tích ở chỗ bọn họ đến nay vẫn chưa tìm ra nguyên nhân. Chúng ta từng suy đoán rằng Long Quốc sẽ huy động phương thức chưa biết đó để đối phó với dị thú cấp 7, nhưng Long Quốc lại không làm vậy. Họ đã chọn cử cường hóa nhân cấp AC ra tiền tuyến. Cậu muốn nói gì? Thuộc hạ đang nghĩ, tại sao Long Quốc không dùng phương thức đó? Là không thể hay là không muốn? Hãy tiếp tục nhìn chằm chằm vào đại sương. Người Long Quốc đang canh chừng đấy. Họ sẽ không phô trương hết vốn liếng cho cả thế giới xem một cách sảng khoái vậy đâu. Đã rõ thưa thống soái. Lúc này, tướng quân Triệu Kiệt đã do dự suốt mấy tiếng đồng hồ, cuối cùng vẫn bấm số điện thoại đó. Đỗ tiên sinh, nếu dị thú vượt qua được phòng tuyến của cường hóa nhân cấp AC, tôi muốn mời ngài ra tay. Long Quốc sẵn sàng trả bất cứ giá nào. Chỉ nghe thấy từ đầu dây bên kia truyền đến tiếng ho khẽ. Tuy nhiên, tướng quân Triệu. Lúc này tin đã treo ngược lên đến tận cổ họng rồi. Triệu tướng quân, ngay từ tập đầu tôi đã nói rồi, tôi dùng thuốc của các ông thì Long Quốc tôi sẽ bảo hộ cho. Đỗ Tử Ngạ, đã sớm thèm muốn viên dị thú hạch cấp 7 đó rồi. Anh đang đợi Long Quốc mở lời để nợ anh một ân tình. Đỗ Tử Ngạ ra tay xử lý con dị thú kỳ tích đó. Tuy nhiên con dị thú lại tình nguyện làm thú cưng của Đỗ Tử Ngạ. Lúc này thường dân thành phố Đại Ninh đang sơ tán. Quái thú khổng lồ đã bước chân vào thành phố Đại Ninh. Cuối cùng thì điều gì đến cũng phải đến sao. Con quái thú há miệng khổng lồ muốn hút bọn họ vào trong miệng. Ngay sau đó một loạt bom manh tạc tới, làm rối loạn nhịp độ của nó. Nhưng điều này cũng khiến con quái thú hoàn toàn nổi giận. Chỉ thấy một luồng khí tức khủng bố phóng thích ra, khiến tất cả mọi người bị áp chế không thể cử động được. Lũ sâu bọ phàm trần biến đi cho khuất mắt ta. Tuy nhiên ngay vào lúc này, một cuộc điện thoại của Triệu Kiệt đã gọi tới thành phố Đại Kinh. Tôi là thống soái Đại Sương, Triệu Kiệt, xin hãy. Ngay lập tức cắt đứt mọi tín hiệu phát sóng trực tiếp từ tiền tuyến. Đừng để sót lại dù chỉ một khung hình ảnh truyền ra bên ngoài. Vị lão nhân ở vị trí dẫn đầu đã nghe thấy tiếng gầm thét đầu dây bên kia, đôi mắt bừng sáng, lập tức ngắt tín hiệu toàn quốc. Trong nháy mắt, tất cả màn hình đều trở thành màu đen. Sau đó Đỗ Tử Ngạ từ trong vết nứt không gian chậm rãi bước ra. Chỉ vừa mới xuất hiện trong tích tắc, con quái thú cấp 7 đã bị áp chế đến mức không thể nhúc nhích. Đỗ Tử Ngạ, cái tên nhà anh cũng to xác thật đấy. Tuy nhiên sự xuất hiện của Đỗ Tử Ngạ khiến đôi mắt con dị thú cấp 7 sáng rực lên. Năng lượng thật tinh khiết, xử lý được ngươi thì ta có thể tiến hóa rồi. Đỗ Tử Ngạ chẳng thèm để tâm, chỉ giơ ngón tay ra trước con dị thú đang lao tới. Thân xác thì to thật đấy, nhưng năng lượng bên trong thì tạp nham không chịu nổi. Có điều đem cái thân xác này luyện hóa tinh lọc lại một chút, chắc cũng đủ để lão già ta sống thêm được vài tháng nhỉ. Giọng nói bình thản, nhưng lại tuyên án kết thúc cuộc đời của một con dị thú cấp 7. Tuy nhiên con dị thú cấp 7 vẫn chưa kết thúc.
Nó nhìn Đỗ Tử Ngạ trước mắt, chỉ cảm thấy anh là một con dị thú khủng bố đội lốt người, bởi vì nó từng gặp qua một con dị thú cấp 8. Đó là một cuộc thanh lọc đơn phương. Anh ta nhìn Đỗ Tử Ngạ trước mắt, chỉ thấy anh ta như một con dị thú đáng sợ khoác lác ra người, do anh ta từng chạm mặt một con dị thú cấp 8. Đó là một màn dọn dẹp một chiều cực gắt. Hắn gắng gượng chịu nửa thân bị nát mới trốn thoát được. Nhưng cho dù là con dị thú cấp 8 đó, áp lực mà nó gây ra cho hắn cũng không thể sánh bằng con người trước mặt này. Không ngờ vẫn còn sống nhỉ. Nếu không phải ta không muốn dùng đến quy luật thì một chỉ vừa rồi người đã hẹo rồi. Đỗ Tử Ngạ giơ tay lên, chuẩn bị xử lý dứt điểm con cự thú. Đừng xử lý tôi, xin ngài nương tay. Cho ta một lý do. Chúng ta có thể bàn chuyện làm ăn. Cơ thể của ngài đang cực kỳ thiếu hụt năng lượng. Dù viên hạch này của tôi chỉ đủ để ngài nhét kẽ răng, nhưng còn có những thứ cao cấp và năng lượng tinh khiết hơn tôi. Tôi biết chúng ở đâu. Tôi có thể dẫn đường cho ngài. Tôi có thể giúp ngài đi xử lý đám quái vật kia, thậm chí là cống hiến cả đời. Chỉ cầu xin khi trạng thái của ngài tốt hơn, có thể ban cho tôi chút nước đỏ ánh kim của ngài. Tôi nguyện phục tùng ngài, trở thành nô bộc của ngài. Đỗ Tử Ngạ hạ ngón tay xuống. Anh đang cân nhắc. Con cự thú này nói không sai. Với trạng thái hiện tại của anh, không thể tự đi tìm những nguồn năng lượng cao cấp được. Việc đó chỉ khiến sự suy kiệt sinh mệnh diễn ra nhanh hơn. Người to xác thế này, nhà ta không chứa nổi đâu. Ngươi có thể thu nhỏ không? Dị thú có chút phấn khích. Được đi theo đại lão này thì đúng là tương lai rộng mở. Giây tiếp theo, con dị thú biến thành rất nhỏ, bay lên đậu trên vai Đỗ Tử Ngạ. Sau đó Đỗ Tử Ngạ bước vào không gian phía sau. Vết nứt biến mất, chỉ để lại đám người đang bàng hoàng. Vị lão tiên sinh vừa rồi chính là quân bài tẩy bí mật của thành phố Đại Sương sao? Tôi nghe đám Chu Liệt nhắc qua một lần. Hóa ra là thật. Đáng sợ quá. Trên đời này sao lại có loại quái vật như thế tồn tại chứ? Ông ấy rốt cuộc là ai? Vừa nãy tôi hình như còn nghe con dị thú kia nói tiền bối đang bị trọng thương, cực kỳ thiếu hụt năng lượng. Vậy nếu ông ấy ở thời kỳ đỉnh cao thì sẽ đáng sợ thế nào? Đỗ Tử Ngạ, 20 năm qua anh rốt cuộc đã trải qua những gì? Cơ thể con người thực sự có thể đạt đến mức độ của thần minh sao? Cùng lúc đó, màn hình trên khắp cả nước đồng loạt sáng trở lại. Tuy nhiên hình ảnh không phải là chiến trường tiền tuyến thành phố Đại Minh, mà là một dòng chữ, pháo đài ngầm của Liên minh phương Tây. Thưa thống soái đại nhân, sau khi vệ tinh khóa lại khu vực đó, phát hiện tín hiệu của dị thú cấp 7 đã hoàn toàn biến mất. Không phải bị xử lý, mà là biến mất hoàn toàn. Chúng tôi có mặt tại hiện trường, không phát hiện bất kỳ dấu vết của dụng cụ đặc biệt cao năng nào, không có dấu vết nổ, cũng không có bức xạ hạt nhân tồn dư. Nó giống như bốc hơi khỏi thời gian vậy. Chắc chắn là họ đã dùng phương thức bí mật nào đó ở thành phố Đại Sương mà chúng ta không hề hay biết. Không được, không thể để Long Quốc nắm giữ phương thức đó. Nếu không sau này thế giới sẽ do họ quyết định mất. Kích hoạt đội Gosi, bằng mọi giá phải thâm nhập vào thành phố Đại Sương. Tôi muốn biết Long Quốc rốt cuộc đang giấu thứ gì ở thành phố Đại Sương, dù là thần thánh hay ma quỷ. Rõ thưa thống soái. Cùng lúc đó, trong phòng họp ở thành phố Đại Sương, Lý Vô Kỵ, cậu đi điều tra một chút. Một cường hóa nhân cấp AC tên là Thẩm Ninh. Tướng quân, vị cường hóa nhân cấp AC này, cô ấy có quan hệ gì với Đỗ tiên sinh không? Chuyện không nên hỏi thì đừng hỏi. Đi thi hành mệnh lệnh đi. Rõ thưa tướng quân. Trên đường phố xám xịt của thành phố Đại Sương, một chiếc xe jeep quân sự dừng lại. 20 năm qua anh rốt cuộc đã trải qua những gì? Con người thực sự có thể đạt đến mức độ đó, như một vị thần minh sao? Tiểu Ninh, con đã về rồi đấy à? Hôm qua ba mẹ xem trên tivi, thấy con rồi, cái đứa nhỏ này. Chuyện lớn như vậy sao lại giấu ba mẹ làm gì? Con không sao chứ? Có bị thương không? Dì Lưu, con không sao. Tiền tuyến rất an toàn, con quái vật đó đã bị dọn dẹp rồi. Chúng con đều không bị thương. Sau khi trò chuyện mười mấy phút, dì Lưu, chỗ làm của con còn có chút việc, con phải đi trước đây. Tiện thể con dẫn Tiểu Đỗ xuống lầu hít thở không khí nhé. Anh ấy cứ ở mãi trong phòng cũng không tốt. Đúng vậy, cứ ở lì trong nhà cũng không được. Tiểu Đỗ, con đi theo Tiểu Ninh xuống dưới lầu dạo một vòng đi. Đừng đi xa quá nhé. Không vấn đề gì đâu mẹ. Đỗ Tử Ngạ, những năm qua anh đã trải qua chuyện gì? Hiện tại anh còn được coi là con người không? Đỗ Tử Ngạ dừng bước, không còn kìm nén nữa. Toàn bộ khí tức trong người đều giải phóng ra ngoài. Tiên nhân xoa đỉnh đầu, kết tóc hưởng trường sinh. Thẩm Ninh, cô đã thấy tiên bao giờ chưa? Câu trả lời của Đỗ Tử Ngạ khiến Thẩm Ninh đứng chôn chân tại chỗ, hồi lâu không thể hoàn hồn. Tập trước đã kể, Đỗ Tử Ngạ thu phục dị thú cấp 7 làm thú cưng. Trên đường phố Đại Sương, đội cường hóa nhân đang tuần tra. Hôm nay bên này yên tĩnh đến mức quá đáng. Đúng vậy, bình thường không như thế này. Giây tiếp theo, một món đồ chơi sắc nhọn bay tới, chính là đội Gosi của phương Tây, người của Liên minh phương Tây. Xác nhận mục tiêu, tiêu diệt đội tuần tra cường hóa nhân của Long Quốc. Mẹ kiếp, đám này từ đâu ra thế? Các cậu cầm chân chúng, tôi đi tìm người viện trợ. Cái thằng cha này, lúc này mà lại làm kẻ đào ngũ sao? Ngay khi hắn chạy đến dưới lầu nhà Đỗ Tử Ngạ, thì gặp con thú cưng mới thu phục của Đỗ Tử Ngạ. Nhóc con, cậu đến đây làm gì? Tôi tìm Đỗ tiên sinh có việc gấp. Có chuyện gì?
chủ nhân của ta đã ngủ rồi. Bên ngoài có rất nhiều kẻ địch kéo đến, toàn bộ là người của Liên minh phương Tây. Phía bên kia sắp không trụ nổi rồi, chỉ chuyện này mà còn muốn làm phiền chủ nhân sao? Ta đi cùng cậu là được rồi, đi thôi. Nhanh lên, ngay khi đội Long Quốc sắp không trụ vững thì viện minh đã tới, con dị thú cấp 7 trực tiếp lao thẳng vào, xử lý gọn đội Gosi luôn. Phòng họp ngầm thành phố Đại Sương. Tướng quân, người đã được đưa đến. Liên minh phương Tây dám thâm nhập vào khu vực phòng thủ Long Quốc đêm khuya, lại còn tấn công đội tuần tra trong thành phố Đại Sương. Lòng tin của các người cũng không nhỏ nhỉ. Lâm viện sĩ ở bên cạnh cầm dụng cụ đặc biệt nhìn mọi người. Tôi nói hết. Chưa đợi Triệu tướng quân dùng tình cảm cảm hóa kẻ địch, đội Gosi đã khai ra tất cả. Liên minh phương Tây đã chính thức liệt thành phố Đại Sương vào danh sách điểm bất thường cấp thế giới. Nghi ngờ Long Quốc ở thành phố Đại Sương đã nắm giữ phương thức tối thượng đủ để đối phó dị thú cấp 7. Nhiệm vụ của đội Gosi chúng tôi là xác nhận nguồn gốc bất thường, tiếp cận hoặc khống chế. Khi cần thiết sẽ phối hợp với kế hoạch ám sát tiếp theo. Nếu không thể đạt được thì tạo ra dư luận toàn cầu, ép các quốc gia khác cùng gây áp lực lên Long Quốc, buộc họ phải công khai công nghệ. Tham vọng lớn thật đấy. Truyền lệnh của ta. Kể từ bây giờ, mức độ an toàn của thành phố Đại Sương được nâng lên cấp cao nhất. Pháo đài ngầm phương Tây lại thất bại 6 người cấp Anh. Không một ai trở về sao? Đúng vậy thưa thống soái, đội Gosi. Bọn họ chắc là ở Đại Sương. Sau khi giao chiến với đội tuần tra Long Quốc, đã bay màu toàn quân, một lũ vô dụng. Chúng không chịu nói, thì chúng ta nói thay chúng. Tung tin tức ra ngoài đi, nói rằng Long Quốc ở thành phố Đại Sương đang nắm giữ dụng cụ đặc biệt bí mật có thể kết thúc thời loạn thế. Dị thú cấp 7 biến mất không phải ngẫu nhiên, mà là Long Quốc đã thành công nắm giữ phương pháp đối kháng với dị thú cấp cao. Hãy nói với những quốc gia và thế lực sắp không sống nổi kia, muốn giữ mạng thì đi mà tìm Long Quốc. Phòng họp ngầm thành phố Đại Kim. Hiện tại trên phạm 6 toàn cầu đã có 23 quốc gia gửi tín hiệu cầu viện và giao thiệp chính thức. Bọn họ định ép cung đây mà. Tất cả thống nhất trả lời rằng Long Quốc không có thứ gọi là vũ khí tối thượng nào cả. Sự việc dị thú cấp 7 thuộc về bí mật chiến tranh đặc biệt, không được công khai. Đồng thời báo cho tất cả các khu phòng thủ biên giới, phàm là thế lực không rõ danh tính tiếp cận biên giới Long Quốc đều xử lý theo diện xâm nhập thù địch. Khu nhà cũ thành phố Đại Sương, trên bàn đặt một viên thú hạch cấp 6. Sau khi Đỗ Tử Ngạ hấp thụ nó, viên anh như đống đổ nát trong người anh. Hiếm thấy truyền ra một tia rung động cực kỳ yếu ớt. Chủ nhân ngài vạn lần không được có chuyện gì nhé. Nếu không sau này tôi làm sao mà phát đạt được. Con dị thú cấp 7 sợ Đỗ Tử Ngạ ra đi, nên đã đi xử lý một con dị thú cấp 6 trong đêm, để kéo dài mạng sống cho Đỗ Tử Ngạ. Một viên thú hạch cấp 6, bằng tổng của mấy chục viên hạch cấp thấp trước đây cộng lại. Trước đây người nói người biết tung tích của dị thú cấp cao. Đúng vậy thưa chủ nhân. Xem ra ta phải đi một chuyến đường xa rồi. Giây tiếp theo, Đỗ Tử Ngạ lại bắt đầu do dự, mình đi rồi thì ba mẹ tính sao đây? Đám dị thú đó có xa đây không? Thưa chủ nhân, rất xa. Những sinh vật thực sự mạnh mẽ không bao giờ chèn chúc ở những nơi nhỏ hẹp. Nếu không phải trốn dưới biển sâu thì cũng chiếm cứ gần các vết nứt thế giới, hoặc đang ngủ say ở vùng cực lạnh hoặc cực nóng. Hãy liệt kê lại vị trí của những con dị thú cấp cao mà người biết, sắp xếp từng con một, chọn con gần nhất để bắt đầu, rõ chưa chủ nhân? Sau đó Đỗ Tử Ngạ gọi điện cho Thẩm Ninh. 2 ngày nữa tôi sẽ rời thành phố Đại Sương một thời gian. Lúc tôi không ở đây, hãy giúp tôi chăm sóc ba mẹ tôi nhé. Có tôi ở đây anh cứ yên tâm. Sau đó Đỗ Tử Ngạ lại gọi cho Triệu tướng quân. Đỗ tiên sinh, có việc gì dặn dò ạ? Triệu tướng quân, 2 ngày nữa tôi định đi xa một chuyến. Đi xa sao? Đỗ tiên sinh, có phải phía chúng tôi làm chỗ nào chưa tốt không? Là do dịch dinh dưỡng cung cấp có vấn đề, hay là điều kiện cư trú ở Đại Sương khiến ngài không hài lòng? Nếu là những chuyện này, ngài cứ việc đề xuất, chúng tôi sẽ sửa đổi ngay lập tức. Triệu tướng quân đừng nghĩ nhiều, không liên quan đến các ông đâu, chỉ là ra ngoài dọn dẹp vài con dị thú thôi. Hóa ra là vậy, ngài yên tâm, quân đội Đại Sương nhất định sẽ chăm sóc tốt cho ba mẹ ngài. Không ai có thể đụng vào một sợi tóc của họ ở đây đâu. Vậy thì tốt, phiền ông rồi. Điện thoại cúp máy, Triệu tướng quân lại gọi một cuộc điện thoại cho đại kinh sư. Đỗ tiên sinh muốn chủ động ra ngoài xử lý dị thú. Đây có thể coi là chuyện tốt, nhưng rủi ro liệu có quá lớn không? Chính vì rủi ro lớn nên mới cần chuẩn bị trước. Tôi đề nghị đăng ký cử một người thích hợp đi theo. Nhưng người bình thường đi theo em là sẽ ngáng chân ngài ấy. Tôi đề nghị cử Thẩm Ninh. Theo tôi điều tra thì cô ấy và Đỗ Tử Ngạ có quan hệ mờ ám. Được thôi Triệu tướng quân, ông cứ tự sắp xếp đi. Buổi tối, Đỗ Tử Ngạ nói ra chuyện mình sắp đi xa. Đi xa sao? Có thể con thế này thì đi đâu được chứ? Mẹ à, người bên quân khu nói ở ngoại tỉnh có thể có thứ phù hợp hơn để điều trị căn bệnh cũ này của con. Vậy phải đi bao lâu? Sẽ không lâu quá đâu. Nếu mọi việc thuận lợi thì sẽ về sớm thôi. Con trai, con từ nhỏ đã có chủ kiến rồi. Nếu con đã quyết định thì ba và mẹ cũng không cản được con. Nhưng con nhớ nhất định phải trở về đấy nhé. Con biết rồi ba. Đỗ Tử Ngạ rời thành phố Đại Sương, mở màn bằng việc xử lý dị thú cấp 6 chó ba đầu biến dị. Một ngày nọ,
Khi Đỗ Tử Ngạ ra ngoài thì gặp Thẩm Ninh. Sao cô lại đến đây? Bên Triệu tướng quân liên lạc với tôi, nói rằng anh đi chuyến này cần người chăm sóc, nên tôi đi cùng anh. Tôi chẳng phải đã bảo cô ở lại Đại Sương sao? Anh yên tâm, sự an toàn của chú Đỗ và dì Lưu sẽ do một cường hóa nhân cấp VC khác tiếp quản. Vậy được, xuất phát thôi. Nhóm của Đỗ Tử Ngạ rất nhanh đã tiến về phía mà con dị thú cấp 7 đã nói. Hơn nửa giờ sau, Đỗ Tử Ngạ đến một thành phố bỏ hoang. Điều kỳ lạ là thành phố này không hề có dị thú. Lạ thật, trong thành phố này lại không có dị thú. Tiếp tục lái thêm vài phút, một vật thể khổng lồ xuất hiện. Dị thú cấp 6, cũng tạm tạm. Đỗ Tử Ngạ bước tới giơ tay lên, chuẩn bị xử lý con dị thú cấp 6. Đừng động, vạn lần đừng động đậy. Các người điên rồi sao? Thứ đó mà tỉnh lại thì cả khu này không ai sống nổi đâu. Nhanh đi theo tôi. Đỗ Tử Ngạ đi theo hắn đến một nơi trú ẩn. Các người đúng là không cần mạng mà. Đó là chó ba đầu biến dị đấy. Dị thú cấp 6. Mấy người các người lại dám đỗ xe ngay trước mắt nó, chán sống rồi à? Đỗ Tử Ngạ và Thẩm Ninh không nói gì. Sau đó hắn cảnh giác hỏi, rốt cuộc các người từ đâu tới? Từ nhỏ tôi đã là người thành phố này rồi. Sau đại thảm họa thì đi theo gia đình trốn ra ngoài để kiếm miếng cơm ăn, đành phải làm công việc nhặt nhạnh trong thành phố phế tích. Trong thế giới này, nhặt rác là công việc mà hầu hết những người sống sót có thể làm. Đi vào các thành phố bỏ hoang, tìm kiếm thuốc men, linh kiện, đồ hộp từ thời đại cũ, linh kiện dụng cụ đặc biệt, thậm chí là thiết bị nguyên vẹn, mang về đổi lấy nhu yếu phẩm. Các người cũng gan quá rồi. Dù là người quen quay lại tìm đồ, cũng không nên mò tới phía phố chính đó. Đó là nơi nó thích nằm nhất. Con quái vật đó vẫn luôn ở đây sao? 9 năm rồi, tròn 9 năm. Lúc mới đầu, trong thành phố này còn có không ít dị thú khác, cho đến khi con quái vật đó tới, ngày nào nó cũng ăn thịt dị thú. 9 năm trôi qua, dị thú quanh đây đều bị nó ăn sạch rồi. Ngược lại bây giờ thành phố này lại trở thành nơi an toàn nhất. Vậy sao các người dám thường xuyên tới đây? Vì muốn sống thôi. Trong căn cứ người sống sót, vật tư phát mỗi ngày không đủ một bữa no. Người bình thường muốn ăn no thì chỉ có thể liều mạng ra ngoài. Đột nhiên biểu cảm trên mặt hắn cứng đờ lại. Đừng lên tiếng, nhìn ra ngoài cửa sổ kìa. Một con dị thú cấp 3 đang tìm thức ăn. Rõ ràng là từ nơi khác tới. Vì dị thú ở đây đã lên thiên đường hết rồi. Cái thằng nhóc này còn không đủ cho chủ nhân ta nhét kẽ răng. Có cần tôi ra xử lý nó không? Đi đi, các người đang nói nhảm gì thế? Đó là dị thú cấp 3 đấy. Thẩm Ninh không quan tâm, đi thẳng ra ngoài. Chỉ một chiêu đã xử lý xong. Giết, xử lý trong nháy mắt luôn. Một đòn có thể xử lý gọn dị thú cấp 3. Chắc chắn là cường hóa nhân cấp Anh trở lên. Tuy nhiên, mùi xì dâu tỏa ra từ con dị thú cấp 3 đã làm con chó ba đầu tỉnh giấc. Từng bước chân khiến thành phố rung chuyển. Xong rồi, động tĩnh vừa nãy lớn quá. Đó là một con dị thú cấp 6 đấy. Nhưng trong tình cảnh nguy hiểm như vậy, Đỗ Tử Ngạ vẫn không chút hoảng sợ. Chàng trai trẻ này không sợ ra đi sao? Hay anh ta là nhân vật chính? Người phụ nữ bên cạnh ít nhất cũng cấp Anh trở lên, mà lại phục tùng một chàng trai trẻ. Với kinh nghiệm đọc tiểu thuyết nhiều năm của tôi, chắc là đúng rồi đấy. Kệ đi, đánh cược một phen vậy. Nghe đây, con dị thú cấp 6 đó đã khóa mục tiêu chúng ta rồi. Chúng ta ra ngoài làm mồi nhử, để cường hóa nhân có cơ hội chạy thoát. Không cần đâu, chỉ là dị thú cấp 6, búng tay là bay màu. Đỗ Tử Ngạ giơ tay lên, chỉ cần một chỉ thì con chó ba đầu biến dị đã đi ngủ vĩnh viễn. Cảnh tượng này khiến mọi người rất hàm. Vừa rồi đã xảy ra chuyện gì thế? Dị thú cấp 6 cứ thế mà hẹo sao? Là ảo giác của tôi à? May mà cực đúng rồi. Không ngờ một chỉ đã xử lý xong. Thâm Uyên, đi lấy thú hạch về đây. Rõ thưa chủ nhân. Một lát sau Thâm Uyên ngậm viên thú hạch cấp 6 quay lại. Đỗ Tử Ngạ nhận lấy viên thú hạch. Viên thú hạch cấp 6 đó vỡ tan tành. Năng lượng sinh mệnh tinh khiết lại một lần nữa đổ vào tiên anh, tàn phá trong cơ thể anh. Đi thôi, đây mới chỉ là con đầu tiên, chỉ để lại nhóm người sống sót phía sau. Hồi lâu không thể hoàn hồn. Một tồn tại có thể tùy ý xử lý cả dị thú cấp 6. Họ dường như chuyên môn đến để dọn dẹp dị thú. Pháo đài ngầm Liên minh phương Tây. Chúng ta liên hợp các thế lực lớn ép Long Quốc. Phía Long Quốc có nhà ra chút gì không? Thưa thống soái, Long Quốc thống nhất trả lời tất cả các thế lực, khẳng định không có bất kỳ vũ khí tối thượng nào. Hơn nữa Long Quốc đã phong tỏa toàn bộ biên giới, tất cả các khu phòng thủ ngoại 6 đều vào trạng thái sẵn sàng chiến đấu. Nhưng thưa thống soái, hiện tại Long Quốc không còn là rắc rối chí mạng nhất của chúng ta nữa rồi. Ý ông là sao? Thưa thống soái, mời xem cái này. Đây là quỹ đạo hoạt động của dị thú mà mạng lưới giám sát toàn cầu bắt được gần đây. Không biết có phải do con dị thú cấp 7 ở Thái Bình Dương bị tiêu diệt nên đã gây ra phản ứng dây chuyền sinh học nào đó không? Hay là vì nguyên nhân nào khác? Dị thú trên phạn 6 toàn cầu đang xuất hiện sự hoạt động mạnh mẽ chưa từng có. Ngay ngày hôm qua, trong lãnh thổ chúng ta đã hứng chịu 3 đợt thú triều, và mỗi đợt đều có một con dị thú cấp 5 dẫn đầu. Cái gì? Thương vong thế nào? Chỉ cố gắng giữ được một thành phố thôi. Nếu tần suất hoạt động này còn tiếp diễn một thời gian nữa, phong tuyến của chúng ta sẽ hoàn toàn sụp đổ. Bí mật trong tay Long Quốc hiện tại là con đường sống duy nhất của chúng ta. Gửi thông báo đến Liên minh Bắc Âu, Liên bang phía Nam,
và tất cả các thế lực sắp không sống nổi nữa, gửi liên lạc mã hóa cho họ, nói với họ rằng nếu không đào được bí mật của Long Quốc gia thì mọi người chỉ có nước cùng chờ hẹo mà thôi. Tập trước đã kể, Đỗ Tử Ngạ đã xử lý dị thú cấp 6 chó 3 đầu. Sau đó Đỗ Tử Ngạ lại liên tục xử lý thêm 2 con dị thú cấp 6 nữa. Không biết đã đi bao lâu, nhóm Đỗ Tử Ngạ đã vào thành phố Đại Hương, vui lòng xuất trình thông tin danh tính, xác nhận danh tính cấp ICC không sai sót. Cho đi, tôi không nhìn nhầm chứ? Thật sự là cấp IC sao? Nói nhảm, chuyện này còn giả được à? Người phụ nữ vừa rồi chính là cường giả đã tham gia cuộc xử lý dị thú cấp 7 mấy ngày trước đấy. Vậy chúng ta phải nhanh chóng báo cáo lên trên. Người của quân đội thành phố Đại Hương dù ngạc nhiên trước sự xuất hiện của cường hóa nhân cấp AC, nhưng không hỏi nhiều, trực tiếp sắp xếp cả nhóm vào một tòa nhà chuyên dành cho khách của quân bộ sử dụng, tiếp đón kẻ địch. Ngài hãy nghỉ ngơi trước. Nếu có bất kỳ nhu cầu nào, hãy thông báo cho chúng tôi bất cứ lúc nào. Cô đi xem ở đây rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì. Còn anh thì sao? Tôi nghỉ ngơi ở đây một lát. Dắt theo cái con này ra ngoài thì không tiện lắm. Tôi sẽ về sớm thôi. Bộ chỉ huy ngầm thành phố Đại Hương, Thẩm Ninh. Sao cô cũng tới đây thế? Mệnh lệnh từ đại kinh sư bảo tôi qua xem. Hiện tại tình hình thế nào rồi? Tôi đến sớm hơn cô 2 ngày. Vốn dĩ tưởng chỉ là đóng quân định kỳ. Kết quả sau khi đến mới biết, rắc rối ở đây không nhỏ đâu. Cụ thể là thế nào? Cách thành phố Đại Hương 70 km. Bên đó vốn có một khu khai thác khoáng sản lớn. Sau thảm họa, lòng đất nứt ra, biến thành một vực thẳm sâu không thấy đáy. Nửa tháng gần đây, nơi đó bắt đầu có dị thú bỏ ra ngoài. Rạng sáng hôm qua, chúng tôi ở bên mép vực thẳm đã phát hiện một cái xác lột của dị thú cấp 5. Hèn gì thành phố này lại căng thẳng đến mức độ này. Không chỉ có thế, theo phán đoán mới nhất của tổ trinh sát tiền phương, bên dưới có thể là một đợt thú triều mới. Thú triều sao? Đúng vậy, tầng địa chất dưới khu mỏ đó đã bị sụp đổ từ những năm đầu của đại thảm họa rồi. Sau đó lại liên tục dò dỉ thú hạch và bức xạ. Hiện tại nhìn xuống dưới, đa phần đã thông tới một tầng vết nứt không gian khác rồi. Rắc rối thực sự vẫn chưa đến đâu. Cấp trên định xử lý thế nào? Phía đại kinh sư vẫn đang điều người tới đây, nhưng ai cũng biết đây chỉ là kéo dài thời gian thôi. Tuy nhiên cô đến rồi, trong lòng tôi cũng yên tâm hơn một chút. Thẩm Ninh không đáp lại lời này. Ánh mắt cô vô thức nhìn về phía tòa nhà mà Đỗ Tử Ngạ đang ở. Nếu anh ấy chịu ra tay, thì đợt thú triều này chắc chẳng là gì đâu nhỉ. Nếu nơi đó thực sự đang hình thành thú triều, thì với người khác là tai họa, nhưng đối với Đỗ Tử Ngạ lại có thể là một vườn dược liệu quý của thành phố. Cô đang nghĩ gì vậy? Không có gì. Phía Thâm Nguyên đêm nay còn ai canh gác không? Bên trong có một đội đặc nhiệm cấp Anh luân phiên gác, nhưng cũng chỉ dám quan sát thôi, không dám tùy tiện xuống dưới thám thính. Sao? Anh muốn tới xem thử à? Từ từ đã, sáng mai tính tiếp. Tình hình thế nào rồi? Phía thành phố Đại Hương này không đơn giản là biên giới phía Bắc. Phía Bắc có một Thâm Uyên. Nửa tháng gần đây, nơi đó liên tục có dị thú bò ra ngoài. Hiện tại đã xác nhận có cấp 5 xuất hiện. Không biết liệu còn sự hiện diện của cấp cao hơn không? Khu mỏ bỏ hoang ở thành phố Đại Hương, nhóm Chu Liệt cũng được điều động tạm thời từ thành phố Đại Sương tới. Đây là con thứ mấy bò ra rồi? Con thứ 4. Chỉ trong 6 tiếng mà có tới 4 con dị thú cấp 4 bò ra. Dưới đáy Thâm Uyên này, rốt cuộc cần giống một tổ thú lớn cỡ nào chứ? Không đúng, hơi thở của con dị thú này không giống cấp 4, mà giống một con dị thú cấp 5 hơn. Cái gì? Cấp 5? Đây là đội đặc nhiệm cấp Anh. Kết nối với lão kê ngay. Chúng tôi cần sự hỗ trợ của cường hóa nhân cấp AC. Phía dưới có dị thú sắp ra rồi. Là cấp 5, tại nhà khách quân đội. Một hồi rung chấn cực kỳ dồn dập. Phong tuyến Thâm Uyên xảy ra chuyện rồi. Vừa nhận được tin từ đội đặc nhiệm tiền tuyến, tín hiệu cầu cứu của tiểu đội. Có một con dị thú cấp 5 còn sống, vừa bò ra từ đáy hố. Một khi con dị thú đó tiến vào hoang dã, sẽ ảnh hưởng cực lớn đến an ninh quanh thành phố Đại Hương. Rõ, đến ngay đây. Khoảng cách quá lớn, chúng ta không chống đỡ nổi đâu. Trước mặt dị thú cấp 5, cường hóa nhân cấp 1 đúng là trò hề. Phải chi có vị đó ở đây thì tốt rồi. Linh thú của anh ta dư sức xử lý lũ dị thú này. Hai người bớt nói nhảm đi. Lo cho hiện tại trước đã. Có chịu được đợt sau hay không tính sau. Anh em đừng sợ. Lão kê tôi tới rồi, còn có 2 vị cấp VC nữa. Chúng ta được cứu rồi. Sau vài hiệp giao đấu giữa lão kê, Thẩm Ninh và dị thú cấp 5, đã chặt đứt một cái đuôi của dị thú cấp 5. Cái thứ này là dị thú cấp 5 sao? Gà quá. Nói chắc là vừa mới trải qua một đợt lột xác. Cái lớp vỏ lột cấp 5 mà cô nói phát hiện ở rìa Thâm Nguyên trước đó, đa phần là của nó rồi. Thảo nào, nhân lúc nó yếu phải tiện nó đi luôn, giải quyết nó trong một nốt nhạc nào. Cả hai đồng thời hạ thấp thân mình, khi thế dâng cao đến đỉnh điểm, chuẩn bị tung ra đòn cho con dị thú cấp 5. Đòn quyết định cuối cùng. Tuy nhiên, trên chiến trường bỗng vang lên tiếng động lạ. Nó quay người nuốt chửng cái đôi bị đứt của mình. Con súc vật này điên rồi, đến chính mình mà cũng ăn. Nhưng sắc mặt cô bỗng chốc thay đổi hoàn toàn. Cẩn thận, khoảnh khắc nó nuốt cái đuôi đứt vào bụng. Một cuộc biến dị như cơn ác mộng đang diễn ra ngay trước mắt mọi người. Cơ thể của nó bắt đầu thu nhỏ với tốc độ mắt thường cũng thấy được. Chỉ trong vòng chưa đầy vài giây, thân hình vốn to lớn như ngọn núi nhỏ đã thu nhỏ lại hẳn 2 vòng. Điều kỳ quái là cái đuôi lại mọc ra lần nữa. Không thể chờ được, phải xử lý nó ngay.
Ngay sau đó, dưới sự chứng kiến của tất cả mọi người, màu sắc cơ thể nó bắt đầu hòa lẫn với môi trường xung quanh. Dị thú cấp 5 bỗng biến mất vào hư không. Tập trước kể về việc dị thú cấp 5 biến mất, sau đó Thẩm Ninh đã tìm gặp Đỗ Tử Ngạ. Sao vậy? Gặp rắc rối à? Chúng tôi đụng độ một con dị thú cấp 5. Nó rất kỳ quái, nó tự ăn cái đôi bị đứt của mình. Thân hình thu nhỏ đi quá nửa. Sau đó thì tàng hình luôn, đuôi đứt mọc lại. Tàng hình kiểu ngụy trang sao? Đám sinh vật bậc thấp trên hành tinh này vì muốn tồn tại, hướng tiến hóa xem ra cũng khá thú vị. Con dị thú cấp 5 đó tuy có chút phiền phức, nhưng rắc rối lớn nhất không phải là nó, mà là đợt thú triều từ cái hố không đáy kia. Rất có thể nó thông tới những nơi chưa từng được biết đến. Bên trong thậm chí có thể tồn tại những con quái vật đáng sợ hơn cả cấp 6 và cấp 7. Dù cô đã tận mắt thấy Đỗ Tử Ngạ dễ dàng hành hạ dị thú cấp 7, bắt Đỗ Tử Ngạ bây giờ đã nửa bước chuẩn bị đăng xuất rồi. Chỉ là một con thằn lằn nhỏ biến hình thôi mà. Còn về đợt thú triều đó, nếu các người không giữ được thì cứ giao cho tôi. Phía bên kia, trong bệnh viện, Chu Liệt và Hàn Thanh trong lúc chiến đấu với dị thú cấp 5 đã bị trọng thương. Bác sĩ, lão Chu và lão Hàn sao rồi? Họ sẽ tỉnh lại đúng không? Tính mạng thì giữ được rồi, nhưng sau này chỉ có thể nằm liệt giường thôi. Vậy chẳng phải là thành người thực vật sao? Rất tiếc, chúng tôi đã cố hết sức. Không thể nào, chuyện này không thể nào. Nếu mình mạnh hơn một chút, nếu mình có thể đỡ được đòn đó. Thẩm Ninh đứng một bên chứng kiến cảnh tượng này. Có lẽ Đỗ Tử Ngạ có cách cứu họ, nhưng liệu anh ấy có chịu giúp không? Mặc kệ vậy, dù chỉ có một tia hy vọng tôi cũng phải thử. Hai người qua đây. Đội trưởng Thẩm có chỉ thị gì? Đẩy hai chiếc giường y tế di động tới đây, chuyển Chu Liệt và Hàn Thanh lên đó. Sau đó lập tức đưa họ đến nhà khách quân đội. Căn phòng trong cùng trên tầng 3. Đội trưởng Thẩm, tình trạng của họ bây giờ không thể rời xa thiết bị. Thiết bị duy trì sự sống, đưa đến nhà khách. Ở đó làm gì có điều kiện y tế. Thi hành mệnh lệnh đi, đưa người vào căn phòng đó, rồi lập tức rời đi. Rõ, những gì có thể làm đều đã làm rồi. Đỗ Tử Ngạ, tiếp theo phải xem lựa chọn của anh rồi. Phía bên kia tại khu mỏ, vì bọn người Chu Liệt bị trọng thương, nên ông ấy phải đích thân dẫn đội trấn giữ khu mỏ. Tuy nhiên, từ trong khu mỏ lại có thêm một con dị thú cấp 5 bò ra. Lại là một con dị thú cấp 5, cộng thêm con đang ẩn nấp nữa là 2 con rồi. Sau đó ông ấy khẩn cấp thông báo cho Thẩm Ninh. Một lát sau, Thẩm Ninh đã tới chiến trường. Thẩm Ninh, cách duy nhất để giữ được thành phố Đại Hương lúc này chính là phải xử lý 2 con dị thú cấp 5 đó. Chỉ cần kẻ thống lĩnh bay màu, trật tự của thú triều sẽ sụp đổ. Tôi hiểu rồi. Tại nhà khách quân đội thành phố Đại Hương, Đỗ Tử Ngạ nhìn hai người đang bị thương, cũng hiểu được ý đồ của Thẩm Ninh. Nếu là mấy ngày trước có lẽ tôi sẽ không ra tay, nhưng hiện tại tôi đã hấp thụ 4 viên thú hạch cấp 6. Vấn đề tuổi thọ đã không còn quá cấp bách nữa. Đỗ Tử Ngạ giơ tay thi triển tiên đạo pháp tắc, tiến hành tẩy tủy cải tạo cơ thể cho hai người. Bên ngoài khu mỏ thành phố Đại Hương, khai hỏa cho ta. Hôm nay nhất định phải dạy dỗ lũ súc vật này. Tuy nhiên vì số lượng thú triều quá đông, dị thú cấp 4 cũng không ít. Chỉ dựa vào đám binh sĩ này thì không giữ nổi. Mẹ kiếp. Lão Liệt, Lão Thanh, hôm nay tôi sẽ báo thù cho các ông. Xử lý một con là đủ vốn, xử lý 2 con là có lời. Giây tiếp theo, ông ấy lao thẳng vào giữa thú triều, điên cuồng xử lý lũ dị thú. Nhưng hành động này chẳng khác nào tự đăng xuất vĩnh viễn. Con dị thú cấp 4 đấm một phát khiến ông ấy trọng thương. Xử lý được nhiều dị thú thế này, tôi cũng coi như đủ vốn rồi. Lão Liệt, Lão Hàn, tôi đến bầu bạn với các ông đây. Nói nhảm cái gì thế hả? Ông nội Chu của chú vẫn còn sống nhăn răng đây. Lão Chu, các ông chẳng phải đã thành người thực vật rồi sao? Ông nội Chu của chú mạng lớn lắm. Xem ta dọn dẹp lũ súc vật này đây. Giây tiếp theo, khí thế của Chu Liệt dâng cao đến đỉnh điểm. Tả Sung Hữu đột giữa vòng vây thú triều. Còn phía bên kia, bóng dáng Hàn Thanh như một bóng ma xuất hiện không tiếng động ngay gần Lão Kê và Thẩm Ninh. Hàn Thanh, anh điên rồi à? Một cấp anh như anh chạy tới đây làm gì? Mau ra ngoài đi. Hàn Thanh không nói gì, chỉ liên tục bộc phát khí thế trong người. Xem ra mình đã cực đúng rồi. Cái gì? Hàn Thanh, khí thế của anh sao còn mạnh hơn cả tôi vậy? Lẽ nào anh cũng đã đạt đến cấp AC rồi? Sau một tiếng gầm vang dội, Hàn Thanh xử lý gọn 2 con dị thú cấp 5 trong tích tắc. Cái gì? Một cấp anh mà xử đẹp 2 con dị thú cấp 5 sao? Sau khi Hàn Thanh tiễn 2 con dị thú cấp 5 đi, đám thú triều tan tác tháo chạy. Phía bên kia, trong cuộc họp tại thành phố Đại Kinh, mọi người đều thấy rõ rồi chứ. 2 cường hóa nhân cấp anh đáng lẽ phải nằm liệt giường, trong chớp mắt đã sở hữu chiến lực áp đảo dị thú cấp 5. Đỗ tiên sinh không chỉ bản thân mạnh mẽ, mà còn có thể giúp người khác mạnh lên. Sắc mặt vài vị cấp cao trong phòng họp đồng loạt thay đổi. Điều này quá quan trọng. Nếu sức mạnh này có thể tiếp tục nhân rộng, cục diện mặt thế hiện tại có lẽ sẽ thay đổi. Vui thì vui thật đấy, nhưng vấn đề cũng rất rõ ràng. Hiện tại chúng ta vẫn chưa có bất kỳ biện pháp nào giúp Đỗ tiên sinh hồi phục nhanh hơn. Phòng họp lại rơi vào im lặng. Một khi Đỗ Tử Ngạ một ngày nào đó ra đi vì thương tích, ưu thế này rốt cuộc vẫn rất mong manh.
Có lẽ tư duy trước đây của chúng ta quá thụ động. Đã vậy, dị thú trong Thâm Uyên có thể liên tục săn đuổi con người. Tại sao chúng ta không chủ động tấn công? Tiên đám dị thú đi cũng có thể tiện tay thu thập một lượng lớn thú hạch để giúp Đỗ tiên sinh hồi phục thương thế. Câu nói này vừa thốt ra, ánh mắt vài vị cấp cao trong phòng họp bỗng sáng lên. Ý tưởng này trước đây họ chưa từng dám nghĩ tới. Bắt giờ thì khác rồi. Có được Chu Liệt và Hàn Thanh, chẳng khác nào có thêm hai thanh đồ chơi cực bén. Tôi đồng ý với quyết định này. Chuyển tối cao lệnh của tôi cho quân thành phố Đại Hương tấn công vào Thâm Uyên.